Chào bác, hôm nay em đang đến dịch sử dịch vụ sửa chữa của bên VinTech, một bên hãng chuyên cung cấp phụ tùng lưu ham và các máy sải. Đây là máy sải nhựa nóng VinTech F4 của tập đoàn Winigan. Đây là mua ham, này là Amaseo 29 đang bảo quản thế sẽ là chuẩn bị lên đường đưa máy lên đường cho khách. Khu này thì đi hơi này là bơm dầu, này là bơm lái, đây là bơm rung, đây là bơm di chuyển, này là nắp phun dầu, khói phun dầu.